Quý vị và các bạn thân mến, trong mấy ngày vừa qua, chính phủ Nhật Bản cho rằng các nhà máy điện hạt nhân của Trung Quốc đã xả nước thải chứa hàm lượng tritium cao hơn nhiều so với nước thải tại nhà máy Fukushima. Theo The Guardian, Trung Quốc đã ngừng nhập khẩu tất cả các loại hải sản của Nhật Bản. Sau khi nhà máy điện hạt nhân Fukushima xả hơn 1 triệu tấn nước phóng xạ đã qua xử lý ra Thái Bình Dương, Bắc Kinh đã bị Nhật Bản cáo buộc là tiêu chuẩn kép và lợi dụng vụ việc trên để khơi dậy tinh thần bài Nhật. Trung Quốc lên án việc xả thải và cơ quan hải quan nước này cho rằng nó có nguy cơ gây ô nhiễm phóng xạ đối với an toàn thực phẩm. Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng gọi đây là hành động cực kỳ ích kỷ và vô trách nhiệm. Phản ứng lại sự phản đối từ Bắc Kinh, chính phủ Nhật Bản cũng công bố một tài liệu chỉ ra rằng các nhà máy điện hạt nhân của Trung Quốc đang xả nước bị ô nhiễm phóng xạ ra biển mà không có bất kỳ sự giám sát nào. Hàm lượng tritium ở mức cao gấp 6,5 lần so với hàm lượng nước xả thải từ nhà máy điện hạt nhân ở Fukushima. Theo Asia News, một số nhà khoa học dẫn chứng nhà máy điện Phú Kinh ở tỉnh Phúc Kiến của Trung Quốc bị cáo buộc thải ra Thái Bình Dương lượng tritium nhiều gấp 3 lần so với kế hoạch xả thải của nhà máy điện Nhật Bản. Đài NHK của Nhật Bản cũng trích dẫn một báo cáo cho thấy, năm 2021, nhiều nhà máy điện hạt nhân ở Trung Quốc thải ra biển lượng phóng xạ tritium nhiều hơn lượng dự kiến từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima của Nhật Bản. Đơn cử, nhà máy điện Kinsan ở tỉnh Chiết Giang đã thải ra 218.000 tỷ becquerel tritium vào năm 2021. Con số này gấp khoảng 10 lần lượng tritium tối đa được phép thải ra từ nhà máy ở Nhật Bản trong một năm. Cũng trong năm này, nước chứa khoảng 112.000 tỷ becquerel tritium đã được thải ra từ nhà máy điện hạt nhân Yangjiang ở tỉnh Quảng Đông, 102.000 tỷ becquerel từ nhà máy điện hạt nhân Ninh Đề ở tỉnh Phúc Kiến và 90.000 tỷ becquerel từ nhà máy điện hạt nhân Hồng Yangge ở tỉnh Liêu Ninh. Trong khi đó, lượng tritium hàng năm có trong nước đã qua xử lý và pha loãng thải ra từ nhà máy Fukushima được giới hạn ở mức 22.000 tỷ becquerel. Công ty điện lực Tokyo, TEPCO, đơn vị quản lý nhà máy Fukushima Daiichi, lập luận rằng ở mức độ như vậy, tritium thải ra biển sẽ vẫn thấp hơn nhiều so với tiêu chuẩn do Tổ chức Y tế Thế giới, WHO và các cơ quan khác đặt ra. Về những thông tin trên, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Vương Văn Bân cho biết có sự khác biệt về bản chất giữa nước bị ô nhiễm hạt nhân tiếp xúc trực tiếp với lõi lò phản ứng tan chảy trong thảm họa hạt nhân Fukushima và chất thải lỏng từ các nhà máy điện hạt nhân trong hoạt động bình thường. Bản tin trên kênh tin tức Hot 24 giờ đến đây xin được tạm dừng. Nếu quý vị và các bạn thấy nội dung video hay, xin hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.